Mở đầu là một buổi xưng tội trong nhà thờ bằng tiếng Tây Ban Nha. Một người đàn ông Mỹ đeo kính râm xanh quỳ trong buồng xưng tội, thú nhận với vị cha xứ. Đoạn hội thoại xoáy vào một câu hỏi triết lý ám ảnh: đâu mới là cái ác lớn hơn, một người đạo đức nhưng phớt lờ lương tâm mình, hay một con quái vật vốn dĩ chẳng có lương tâm để mà phớt lờ? Câu hỏi ấy treo lơ lửng, không lời giải, và chuyện lập tức nhảy thẳng vào một hồi ức xa xưa. Caption đưa người xem lùi về thời hậu bức tường Berlin sụp đổ, cuối thập niên 80, đầu 90. Một trực thăng quân sự thả một đội biệt kích xuống rừng rậm giữa đêm. Tên tuổi từng người được giới thiệu rõ ràng: trung sĩ Dexter, Dex Hollings, biệt danh Farmhouse; hạ sĩ Thomas Dukes, biệt danh Joes; thiếu tá Donald Duke, biệt danh Wallet; trung sĩ Jack Ward, biệt danh Sweetgrass; hạ sĩ Devlin Wayne, biệt danh Doorknob, và một trung úy trẻ tên Frank Castle, biệt danh của anh ta không ai khác, Punisher. Lật từng trang, kể từng phang. Comics Recap đây anh em ơi, bởi vì cái đội biệt kích già cỗi từ 30 năm trước này sắp kéo cả nước Mỹ hiện đại vào một mớ hỗn loạn mà chẳng ai ngờ tới. Đội đáp xuống rừng rậm, tiến về mục tiêu giữa đêm tối, vừa đi vừa pha trò để át đi cảm giác bất an. Mission Briefing được nhắc lại gọn gàng: đột nhập một cơ sở nghiên cứu của AAM, thu hồi một thiết bị mà cấp trên cố tình mập mờ không nói rõ là gì, và khả năng cao Hydra cũng đang nhắm tới cùng một mục tiêu. Ngay khi tới nơi, cả đội phát hiện vành đai bảo vệ cơ sở đã bị Hydra chọc thủng từ trước. Họ đến không phải để mở màn trận đánh, mà để nhảy thẳng vào giữa một trận đánh đã bắt đầu. Bên trong đống đổ nát, đội tìm thấy xác một Super Arachnoid bị xé toạc. Rồi một nhà khoa học bí ẩn xuất hiện, tuyên bố tin tốt. Hắn hỏi cả đội có bao giờ muốn chơi trò làm chối chưa. Ngay sau đó, một vật gì đó khổng lồ rơi trúng tầng trên của cơ sở, rung chuyển tới tận hầm ngầm, nơi Punisher đang quan sát từ xa qua ống nhòm. Anh báo cáo qua bộ đàm rằng có thứ gì đó khủng khiếp vừa lao xuống. Nhà khoa học tiết lộ sự thật: hắn đã dùng xác con Adaptoid để tạo ra một khối lập phương vũ trụ. Hắn gọi nó là thành tựu cả đời mình. 20 tỷ đô la thiết bị hy sinh chỉ để tạo ra nó. Và với hắn, đó là điều sáng suốt nhất một nhà khoa học có thể làm. Thiếu tá ra lệnh cướp lấy cái hộp rồi rút ngay. Nhưng đúng lúc nhà khoa học vừa mở khóa để giao nộp khối lập phương, lính Hydra ập vào hô: Hail Hydra! Nã súng. Nhà khoa học trúng đạn ngã xuống, khối lập phương văng khỏi tay hắn giữa không trung. Cả đội chứng kiến một cảnh tượng không ai lường trước. Qua một màn hình trong căn cứ, hình bóng khổng lồ màu xanh lá của một sinh vật giống Hawk hiện lên đang gào thét. Đám lính Hydra bao vây đội biệt kích còn đang tranh cãi với nhau có nên thả cái sinh vật ấy ra cùng lúc với việc cướp khối lập phương hay không. Ngay giữa lúc hỗn loạn ấy, đội biệt kích phản công, quét sạch đám lính Hydra trong một trận đọ súng đẫm máu. Xác người ngã rạp, có kẻ bị nghiền nát tan xác ngay tại chỗ, rồi cả đội tháo chạy khỏi cơ sở. Trong lúc rút lui, Punisher ngắm qua kính ngắm súng bắn tỉa và phát hiện ra thứ đang đuổi theo phía sau lưng đồng đội không phải lính Hydra nữa, mà chính là con quái vật xanh lá ấy, con quỷ, theo lời anh gọi, đang gần kề ngay sau lưng họ giữa rừng rậm. Đúng lúc căng thẳng lên đến đỉnh điểm, chuyện cắt phăng sang hiện tại, New York City, năm 2026. Peter Parker đang ngủ thì điện thoại đổ chuông giữa đêm. Đầu dây bên kia không phải nhầm số. Cắt cái trò vờ vịt đi, Parker. Anh biết đây là ai không? Một cú điều động khẩn, chỉ vỏn vẹn 5 phút để có mặt tại trạm Judy trên tàu Intrepid. Peter thở dài một tiếng. Fantastic. Đây chán trường, khoác bộ đồ Spider-Man, đu dây lao ra khỏi cửa sổ căn hộ. Chuyện lại kéo về khu rừng 30 năm trước. Đội biệt kích còn sống sót đang chạy trốn cùng chiếc hộp chứa khối lập phương. Doorknob lý giải: nếu đúng đây là một khối lập phương vũ trụ thật, thì cái hộp bé xíu này chẳng khác nào cây đèn thần. Chỉ cần nó ổn định, ước gì được nấy. Nhưng nay khi anh vừa hỏi ổn định là thế nào, một tiếng thét xé toạc màn đêm. Và khi đồng đội gọi tên anh, Joes, chỉ còn lại đôi ủng và khẩu súng máy bỏ lại trên mặt đất. Joes đã biến mất không dấu vết. Cả đội nã đạn xối xả vào bóng tối phía sau. Combo đạn dồn dập, tiếng hô khai hỏa vang lên liên tục cho tới khi súng cạn đạn từng khẩu một. Và trong màn khói mù mịt, ai đó hoảng hốt thì thầm: nó đang di chuyển. Rồi con quái vật xuất hiện giữa biển lửa, gầm lên với một xác lính nát bét dưới trần: ngươi không trượt đâu, ngươi chỉ khiến ta giận dữ hơn thôi. Cả đội hoảng loạn hô: mọi người tránh ra, lựu đạn! Ném lựu đạn nổ liên hoàn. Một người thẳng thốt: ôi trời ơi! Nhưng con quái vật vẫn đứng đó giữa đám cháy, hỏi lại lạnh lùng: định đứng đó luôn hay định chạy? Trên một cây cầu treo bắc qua vực, một người lính hy sinh bản thân, ở lại giữ chân con quái vật bằng loạt súng máy liên thành gắn đầy lựu đạn trên người. Hét đồng đội: qua cầu rồi, giật sập nó đi, tôi sẽ cản chúng lại.
Anh kích nổ khối lựu đạn mang trên mình ngay giữa cầu, sập luôn cả cây cầu cùng bản thân xuống vực sâu. Hai người còn lại tưởng đã thoát. Chúng ta làm được rồi, an toàn rồi. Nhưng chỉ một câu đáp lạnh tanh. Không đâu, tôi không nghĩ vậy. Con quái vật đã đứng chờ sẵn phía trước, lao tới nghiền nát người lính còn lại trong một cú va chạm kinh hoàng. Chỉ còn hai người sống sót đối mặt con quái vật đang gầm. Đưa nó cho ta, khối lập phương. Người đang giữ khối lập phương phát sáng màu xanh chất vấn. Đây là vì cái này sao? Vô lý. Sao ngươi biết nó ở đây? Ai thuê ngươi? Con quái vật chỉ đáp gọn. Đưa nó cho ta. Người lính đành nhượng bộ. Muốn thì đây, cầm lấy. Và ném khối lập phương ra xa, về phía một đồng bự khác. Khối lập phương bay giữa không trung, cho một cú lia máy hùng vĩ, nhìn từ ngoài không gian xuống trái đất. Rồi cắt sang cận cảnh, một khuôn mặt đẫm nước mắt, được gọi bằng cái tên Donop. Anh chính là người duy nhất sống sót. Anh tự giễu. Vậy là cây đèn thần không ổn định thật, nhưng không có nghĩa nó vô dụng. Rồi hồi tưởng, giọng trầm xuống. Hơn trăm phi vụ, một đội quân được mài giũa sắc bén, giàu kinh nghiệm, giỏi nhất trong giỏi nhất. Nhưng lần này, chỉ một người trong bọn tôi trở về. Một trang toàn cảnh. Donop một mình bước qua khu rừng, súng trên vai, tự hỏi thế giới này đang đi về đâu. Dưới chân anh là những bộ xương rải rác trên mặt đất. Chuyện nhảy về hiện tại lần nữa với dòng chữ. Sau đó, Spider-Man đứng giữa hiện trường. Một trận chiến vừa xảy ra. Xác đặc vụ IEM la liệt. Xác lính Hydra nằm ngổn ngang tới mức dập nát tới, không phân biệt nổi ai là ai. Anh tự giễu bản thân. Tôi không hợp với vùng chiến sự đâu. Đặc vụ Quaterman. Thành thật thì đây không phải chuyên môn của tôi. Sao tôi lại ở đây? Câu trả lời đến từ một đặc vụ S.H.I.E.L.D. Đây là một vụ việc quá lớn, vượt khỏi khả năng nội bộ, nên cấp trên quyết định thuê ngoài một bên thứ ba, kiểu siêu anh hùng, để dọn dẹp hậu quả. Ban đầu S.H.I.E.L.D. tưởng đây chỉ là màn đấu tay ba giữa họ, AIM và Hydra. Nhưng tình báo trước đó cho biết Hydra sẽ tấn công cơ sở nghiên cứu này. Viên đặc vụ thẳng thắn. 2 tàu sân bay, hàng ngàn đặc vụ S.H.I.E.L.D., hàng triệu viên đạn vẫn không đủ để xử gọn thứ nhiệt đang tỏa ra ở đây. Sếp đã quyết, và đó là kiểu quyết định không ai được từ chối. Chào mừng gia nhập Spider-Man. Spider-Man cầm một chiếc máy tính bảng, nhìn màn hình phản chiếu qua trong kính của bộ đồ. Đoạn phim ghi lại hình ảnh một sinh vật khổng lồ màu xanh lá đang tấn công điên cuồng giữa khu rừng. Chính là con quái vật từ 30 năm trước. Anh chỉ buông một tiếng cộc lốc. Tuyệt vời. Và đó là toàn bộ issue đầu tiên của Spider-Man Long Way Home. Bí ẩn về con quái vật xanh lá kia và mối liên hệ của nó với Spider-Man ở hiện tại chắc chắn sẽ còn được đào sâu ở những số sau. Bộ truyện này mới ra được một issue thôi nên anh em thông cảm. Có số mới là mình quay lại làm tiếp liền. Cảm ơn anh em đã coi hết video. Nhớ để lại một like và bấm đăng ký kênh để không bỏ lỡ phần tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau. Peace!